vậy là xong rồi các bạn. Mình trả về nguyên trạng của cái chiếc ban đầu rồi. Mình chỉ thêm cho nó là trám 3 cái lớp keo để cho hệ nó chống nước và nó nổi lên được. Thứ hai là mình có làm ở phía dưới cái phần dưới á, cái đường rãnh ở phía dưới á, nó sẽ có nhiệm vụ là chống hít nước nha. Mình có xem đâu đó một cái clip trên mạng họ đã thử nghiệm rồi, nhưng mà mình tìm hoài tìm không thấy. Nhưng mà nói chung là làm như vậy thì nó cũng có phần nào đó chống hít nước á. Rồi, giờ đem ngoài kia test cho anh em xem như nào nha. Vớt bơm.